Xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời đẹp trời. Sau 4 tháng mình canh tác theo phương pháp nông nghiệp mới, có 4 hướng đi chính gồm có nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp tuần hoàn vĩnh cửu và nông nghiệp bán tự nhiên, vườn rừng. Một số bạn lúc nào cũng thắc mắc khi mà mình quay cái khu vực làm vườn của mình thì tại sao mà mình lại để cỏ nhiều như vậy. Thì thật sự các bạn phải hiểu một điều là mình đang canh tác theo mô hình hiện tại là nông nghiệp hữu cơ. Thì có 6 tiêu chí mà các bạn muốn biết được một cái vườn, một cái thực phẩm có phải là xuất xứ từ hữu cơ hay không. Đầu tiên trong phương pháp canh tác theo mô hình hữu cơ, tuyệt đối cấm sử dụng thuốc diệt cỏ. Đó là tiêu chí đầu tiên. Tiêu chí thứ hai là cấm phun xịt hóa chất trừ sâu bệnh hại. Thì đối với hai tiêu chí này, hầu như là 80% cái diện tích canh tác xung quanh khu vực mình là không đáp ứng được. Và mình thấy một số bạn cứ bảo rằng canh tác mà để cỏ như thế này thì làm sao mà cái cây trồng nó phát triển. Đây xin thưa các bạn, đây là bạc hà mà mình trồng theo phương pháp hữu cơ và để cỏ đây, không sử dụng hóa chất và phun sâu, thuốc trừ sâu đồ đó. Mình canh tác mình để cỏ tự nhiên luôn nha. Cái khu vực này là mình ươm lúc trước là 300 cây bạc hà và mình có bổ sung những cái cây mà nó chết, thì bây giờ nó tầm khoảng 4 đến 500 cây. Khu vực này thì trải rộng ra tới tận đó luôn các bạn. Các bạn thấy những cái cây bạc hà bắt đầu nó lú lên ha, và trải dài tận vô trong kia luôn. Thì ở trên một số cái rãnh nè, mình làm vàng mướp này vẫn có bạc hà các bạn ha. Mình sẽ đi qua bên kia để các bạn xem xét rõ từ từng phần luôn. Khu vực này thì mình vừa mới làm vàng trên đó các bạn ha, làm bằng vàng tre. Thì sắp tới mình sẽ giăng dây cước và đi hết cái vàng nóc để những cái cây mướp này nó sẽ bò ra. Ở dưới là mình xen bạc hà như mình đã nói ở những cái nội dung trước, và chuối tây ha. Thì quay trở lại với nội dung là làm sao để biết được một cái khu vườn canh tác thật sự theo hướng hữu cơ. Thì gồm có 6 tiêu chí. Đầu tiên là cấm sử dụng thuốc diệt cỏ ha. Các bạn phải học cách sử dụng cỏ, biến cỏ trở thành đồng minh, học cách phát triển cỏ, sử dụng cỏ làm phân bón hữu cơ, làm chất mùn, làm cái lớp phủ bề mặt để giúp cho sự sinh trưởng và phát triển của những cái cây trồng trên đó nó theo một cái cách tự nhiên. Việc thứ hai là cấm sử dụng phun xịt thuốc trừ sâu. Tiêu chí thứ ba là không canh tác trên những cái vùng đất khí hậu gồm có không khí, nguồn nước ô nhiễm nha. Tiêu chí thứ tư là không sử dụng phân bón hóa học. Một số bạn thì bảo là nếu mà không sử dụng phân hóa học rồi không phun xịt thì khi mà sâu bệnh hại nó tấn công thì như thế nào? Các bạn cũng có thể sử dụng một số chế phẩm sinh học. Rồi những cái cây mà nó bị bệnh thì các bạn có thể là nhổ bỏ đi. Rồi các bạn canh tác cho nó thưa ra, đa canh, rồi xen canh, rồi luân canh nữa, để những cái cây trồng nó không cạnh tranh về chất dinh dưỡng cũng như ánh sáng. Và khi mà chúng phát triển một cách tự nhiên những cái thực phẩm bạn ăn nó sẽ tốt cho sức khỏe nè, giàu chất dinh dưỡng và vitamin nè. Tiêu chí thứ 5 trong canh tác hữu cơ đó là không sử dụng thuốc kích thích, thuốc tăng trưởng nhanh. Và tiêu chí cuối cùng, tiêu chí thứ 6 là không sử dụng cái giống mà biến đổi gen. Đó, 6 cái tiêu chí mà mình sẽ nhắc lại cho các bạn là không sử dụng thuốc diệt cỏ nè, không phun xịt thuốc trừ sâu hóa học nè, không canh tác trên cái nguồn đất nè, không khí, chất nước bị ô nhiễm nè. Thứ tư đó là không sử dụng phân bón hóa học. Thứ năm đó là không sử dụng thuốc kích thích, thuốc tăng trưởng. Và cuối cùng thứ 6 là không sử dụng giống biến đổi gen. Đó, nếu mà các bạn thật sự hiểu
về tất cả những cái tiêu chí trên thì các bạn sẽ phân biệt được là cái vườn các bạn đang canh tác, cái phương pháp các bạn đang canh tác nó có theo hướng hữu cơ hay không. Chứ nhiều bạn bảo là canh tác mà để cỏ, canh tác mà không phun xịt, rồi canh tác mà như thế này thì lấy gì ăn. Thì thật sự các bạn đang canh tác theo phương pháp hóa học, còn mình đang giới thiệu cái phương pháp hữu cơ. Cả hai phương pháp nó đã khác nhau về mặt canh tác rồi, về mặt cái sản phẩm rồi, thì không thể lấy hai cái phương pháp mà canh tác đem đi so sánh được, các bạn hiểu không? Nên nhiều ông cứ thấy là vườn mình nhiều cỏ thì bảo là không biết làm nông nghiệp. Các bạn đâu có hiểu là nông nghiệp hữu cơ với nông nghiệp truyền thống nó khác nhau chỗ nào. Các bạn vào so sánh thì về cơ bản nó đã là sai ha. Còn đối với mình á, là nó phù hợp hay không phù hợp thôi. Nói chung là nếu mà ở một cái miếng đất bạn cảm thấy là bạn có thể yêu thích thiên nhiên tự nhiên, bạn canh tác theo mô hình hữu cơ tự nhiên được thì bạn canh tác. Còn nếu không á, thì bạn cứ canh tác theo cái mô hình truyền thống độc canh, giống như để tăng cái sản lượng và năng suất của các bạn. Còn về cái mặt đảm bảo sức khỏe thì chắc chắn là canh tác theo cái hướng hữu cơ nó sẽ đảm bảo sức khỏe hơn là các bạn canh tác theo hướng độc canh truyền thống rồi. Ưu điểm và nhược điểm của hai phương pháp canh tác là gì? Thì nếu mà hiện tại mình đang canh tác theo phương pháp là nông nghiệp hữu cơ của mình thì áp dụng 6 tiêu chí, trong đó cái việc mà mình học hỏi, mình áp dụng, mình sử dụng cỏ làm cái lớp phủ. Giống như những cái cây bạc hà, các bạn thấy là mình sẽ tấp cỏ vào cái gốc bạc hà. Khi mà các bạn tấp cỏ vô gốc như thế này, nó sẽ giữ được độ ẩm và những cái rễ cây bạc hà con á, nó đi ra nó sẽ nhanh hơn ha. Và cái chúng sinh sống trong môi trường mà có cái lớp phủ á, cái lớp màng á, lâu ngày thì cái lớp cỏ này nè, nó sẽ đè lên, nó sẽ phân hủy cái lớp cỏ dưới, tạo ra cái lớp mùng hữu cơ, giúp cho cây luôn luôn sinh trưởng và phát triển. Các bạn có thấy là quanh cái khu vực mình thì mình chọn 3 loại cây chính: bạc hà, mướp và chuối tây. Hiện tại đang canh tác, mình có thử nghiệm thêm là dưa leo và cà chua. Thì dưa leo thì mình đang xuống giống với cái số lượng khoảng tầm 2 sào chung với mướp nha các bạn. Còn bạc hà thì hiện tại là mình chưa có nhiều giống để mình nhân rộng ra. Mình vẫn tiếp tục là canh tác trên diện tích khoảng là 400 gốc bạc hà, là hiện tại là sắp tới mình sẽ nhân rộng ra. Mình lấy 400 gốc đó để mình làm giống thôi. Nhiều bạn gọi điện tới mình hỏi là muốn mua giống bạc hà thì mình hiện tại không có đâu nha. Còn giống chuối tây thì đây. Chuối tây thì cái vườn của mình hiện tại là mỗi tháng là đi khoảng 500 gốc nha các bạn. Giống những cái cây chuối tây này khi mà nó phát triển nè, nó sẽ tăng cái lớp phủ bề mặt nè, trả lại sinh khối cho đất nè sau khi các bạn thu hoạch. Và ở cái mùa nắng á, các bạn sẽ thấy được cái tác dụng của nó rất là nhiều so với mùa mưa. Mùa nắng thì nó sẽ giảm nhiệt độ môi trường, che chắn gió, và nó giảm nhiệt độ cho những cái cây trồng phía dưới. Bạc hà là một trong những loại cây trồng thân thảo và ưa bóng nha. Và mình sẽ phát triển số lượng của nó lớn hơn vào từng mùa. Nói chung là bây giờ mình cứ có điều kiện gì thì mình có làm điều kiện đó thôi. Những bạn mà làm vườn thì các bạn chọn cho mình một cái phương pháp canh tác hợp lý và các bạn cứ thế mà làm. Thì như mình nói đó, không cần phải bận tâm về cái vấn đề là các bạn có để cỏ hay không để cỏ, nó mang lại cái hiệu quả hay không hiệu quả. Chủ yếu là nó có phù hợp với cái mảnh vườn của các bạn hay không, có phù hợp với cái phương pháp canh tác của các bạn hay không. Như các bạn thấy là khu vực này là mình đã gieo bạc hà với mướp dưa leo hết rồi ha. Sắp tới thì mình sẽ làm vàng cho nó leo. Các bạn thấy những cái cây mướp con nè, rồi kế bên nó là một cái cây dưa leo nè, rồi cây bạc hà nè. Khu vực này lúc trước là mình gieo mình cũng để cỏ tự nhiên vậy thôi. Rồi khi mà bắt đầu nó lớn mình sẽ dạt cỏ ra, mình sẽ để cái lớp cỏ tự nhiên nó cứ lên rồi mình dạt, nó lên rồi một dạt. Mình dạt ra là để các bạn biết gì không, nó sẽ tăng cái lớp phủ bề mặt lên. Và những cái cây cỏ này sau khi mà chúng quang hợp, chúng lại trả lại về cái sinh khối cho đất và làm cho cái lớp đất mặt của các bạn á, càng ngày càng màu mỡ hơn ha. Còn các bạn muốn diệt cỏ, muốn sử dụng cái phương pháp mà cái màng nông nghiệp các bạn ủ lên, nó cũng có cái điều tốt là khi mà các bạn trồng độc canh số lượng nhiều thì nó sẽ hạn chế cỏ dại, nó giúp cho các bạn trong thời gian ngắn thu hoạch được nhiều sản lượng hơn.
Tuy nhiên thì mình cũng xét về khía cạnh hai mặt, là mặt về dinh dưỡng và sức khỏe của người sử dụng và người canh tác nó có đảm bảo hay không. Thì chính mình là người canh tác nè, mình hiểu rõ được cái vấn đề mà phun xịt thuốc nè. Mình cũng đi làm về một số vấn đề về phun xịt thuốc cho cây trồng lâu năm, cây trồng ngắn hạn. Và giống như trên kênh của mình có triển khai một số cái dự án nhỏ đó, của những cái miếng đất mà 2-3 20-30 ngàn mét vuông á, thì những anh chị mà đầu tư á, rồi bây giờ đất nông nghiệp là không được để trống, thì anh chị cũng tư vấn là mình trồng chuối tây rồi canh tác mướp rồi bạc hà. Thì mình sẽ đứng ở vai trò là người quản lý cái khu đất đó, và khi mà cần cái gì thì mình sẽ alo cho anh chị. Cái khu đất này bây giờ cần 500 cây giống chuối, rồi bắt đầu che khoảng 300-400 cây tre để bắt đầu làm vàng. Rồi cái công chi phí mỗi ngày như thế nào đó, giống như cái công làm vàng, hoặc là khi mà phát triển nè, nếu mà anh chị bắt đầu phát triển những cái khu vườn rừng, hoặc là nông nghiệp sinh thái, hoặc là nông nghiệp tuần hoàn vốn cũ, hoặc là giống như mình nè, đang phát triển cái nông nghiệp hữu cơ nè, thì có rất là nhiều việc phải làm, có rất là nhiều điều mình phải học hỏi. Rồi sau khi mà mình phát triển những cái mô hình, cái khu vực này là mình đang chuẩn bị giăng lưới trên nha, mình đang đặt nó chưa về thì mình mới bắt đầu đi cây ngang thôi. Quay trở lại với nội dung là khi mà mình bắt đầu học tập và làm việc về vấn đề này, thì đầu tiên là các bạn thấy là trong mùa mưa nè, các bạn hạn chế sự phát triển của cỏ nè, nhưng mà trong mùa khô cỏ sẽ không phát triển được nhiều, và cái mặt phủ bề mặt nó sẽ bị khô. Vì vậy khi mà trong mùa mưa khi mà cỏ mọc lên các bạn cứ tranh thủ cắt xả đi để khi mà nó cứ xuống đất nó tạo một cái lớp phủ, rồi khi mà nó xuống đất nó tạo một cái lớp phủ. Thì giống như tiêu chí là các bạn bón phân hữu cơ, thì phân hữu cơ nguồn chính nó là từ cỏ, đúng không, từ xác bã thực vật, rồi từ vỏ trái cây. Nói chung tóm lại tất cả đều là từ thực vật là phần chính. Một số loại phân hữu cơ giống như là phân động vật, phân đạm của cá, rồi của trâu bò đó, thì nó cũng có nguồn gốc đa phần nha, là đến từ thực vật. Vì vậy mà trong tự nhiên có một số loại cây cối nó có thể cố định đạm, nó có thể tăng lớp mùn hữu cơ. Và nếu như mà các bạn sử dụng những cái nguồn đó, ví dụ như ở dưới thủy sinh của mình là lấy lục bình nè, lục bình mình sẽ vớt lên và đắp vô gốc cây. Khu vực dưới đó là bạc hà nha các bạn. Nhìn những cái cây cối nó sinh trưởng và phát triển thì có một cái màu xanh nào đó nó đặc biệt hơn là những cái vườn mà mình canh tác độc cam. Đây các bạn thấy mình là sử dụng lục bình để tấp vô gốc. Khi mà cái số lượng cây thủy sinh ở dưới mặt nước này nè nó nhiều, thì bắt đầu mình sẽ vớt lên và tấp hẳn vô gốc. Có thể là gốc mướp, có thể là gốc bạc hà. Đây là mình tấp vô gốc bạc hà các bạn ha. Thì nó sẽ tạo một cái lớp mùn, cái mùn hữu cơ, giúp cho những cái cây bạc hà này nó phát triển. Thì giá cây nông sản thì cũng tùy từng vào khu vực. Các bạn cảm thấy cái loại nào mà nó phát triển tốt và nhu cầu nó lớn ở cái khu vực của mình thì các bạn cứ chọn nó để canh tác. Chứ còn mình không bắt buộc là các bạn phải trồng mướp, bạc hà hay trồng chuối. Những cái lùm chuối tây các bạn thấy không? Mình là khoái chuối ở một cái đặc điểm như thế này nè. Ở mùa khô ở mùa khô nó sẽ là một trong những cái loại cây sinh trưởng tốt nè, nó chịu được hạn hán nè. Thứ hai nữa là khi thu hoạch trả lại cái sinh khối lớn nè. Rồi những cái cây ưa bóng như cái cây bạc hà của mình nè, mà sinh trưởng dưới cái gốc chuối nó sẽ nhanh hơn là mình để cho nó ngoài tự nhiên. Vì khu vực mình là ở Bình Thuận như các bạn, nắng kinh khủng, nắng phải nói một từ là kinh khủng. Có những cái mùa mà đã nắng rồi còn thiếu nước nữa, cây cối không thể lớn luôn chứ đừng nói đến chuyện mà cho thu hoạch và cho năng suất. Rồi còn cái khu vực đó mình đang để trống và mình có trồng chuối lên hết rồi. Các bạn thấy là chuối không? Chuối lên hết rồi. Tại sao mình để trống và để cỏ như vậy? Nhiều bạn cứ bảo là đất đai nhiều mà không biết tận dụng. Mình còn thứ nhất là đất này đất thuê.
và đất trong tình trạng xói mòn. Vì vậy á, mình phải để cỏ, để chi? Để cứ định kỳ 2 tuần đến 3 tuần là mình sẽ cắt nha, mình sẽ cắt xả xuống để mình tăng cái lớp mùn hữu cơ cho đất cái đã. Đầu tiên là các bạn muốn canh tác một loại gì, các bạn phải cải tạo đất phải đó. Cải tạo đất để cho nó giàu hữu cơ, nó giàu dinh dưỡng. Rồi sau đó các bạn trồng bất cứ một loại cây gì nó mới có cái hiệu quả, nó mới có được cái số lượng cũng như cái chất lượng. Chứ còn mà đất bạc màu các bạn liều mình vô, các bạn canh tác rồi bón phân hữu cơ, rồi xịt thuốc, rồi bón phân hóa học, thì nhiều khi cái đất đó nó càng ngày càng xói mòn, chai hó và nó bị chua đi nữa nha, do các bạn lạm dụng. Thì để phương pháp mà cải tạo đất, đầu tiên là phải trồng chuối, thứ hai các bạn lên liếp móc mương, và thứ ba là các bạn sẽ để cỏ và cắt 2-3 lần để nó tăng cái lớp mùn che phủ đi, rồi sau đó các bạn mới canh tác nha. Đó là theo phương pháp của mình. Còn bạn nào cảm thấy có những cái phương pháp hợp lý hơn, tốt hơn thì các bạn cứ làm thôi, chứ không phải nói là cứ bắt buộc theo một cái phương pháp của mình đề ra. Còn như dưới hồ các bạn thấy là mình để lục bình và rau nhút rất là nhiều, và cứ cách khoảng 4 ngày đến 5 ngày là mình vớt lên một lần nha. Những cái lỗ đó là các bạn thấy là mình vớt lên á, bắt đầu chúng lan ra mình vớt lên. Mình vớt lên để mình tạo cái khoảng trống cho cá và ốc ở dưới hồ mình sống. Thứ hai là mình tận dụng cái nguồn lục bình đó để mình trồng, mình phát triển những cái cây trồng mình nha, cái nguồn hữu cơ tự nhiên đó. Đây mình thấy những cái gốc bạc hà bữa nay nó đã bắt đầu lớn rồi, rất nhiều các bạn thấy không? Mình có làm cỏ và tấp lục bình vào gốc nè. Đó, giống y chang như vậy nè, như các bạn thấy nè. Lâu ngày những cái lớp này nó sẽ phân hủy và nó trở thành cái lớp mùn chất hữu cơ tốt cho đất nha. Và cứ vậy mà tiếp tục thôi. Trong khoảng thời gian tầm 2 năm, 3 năm thì đất càng ngày nó sẽ càng màu mỡ hơn, và số lượng, sản lượng cũng như chất lượng mà những cái cây trồng mà bạn canh tác trên đó nó sẽ tăng. Còn xét về ngắn hạn thì phương pháp hữu cơ nó sẽ không bằng những cái phương pháp mà canh tác độc canh được. Vì độc canh thì các bạn trồng dày, trồng với mật độ lớn, rồi phân bón hóa học, thuốc trừ sâu, thuốc bảo vệ thực vật, thuốc kích thích sinh trưởng, thuốc tăng bông đậu trái, các bạn cứ xịt vào thì nó sẽ cho cái năng suất sản lượng cao hơn. Đó là xét về mặt kinh tế ngắn hạn, mình dùng từ ngắn hạn. Còn dài hạn thì các bạn cứ chọn cho mình một cái phương pháp canh tác hữu cơ, có thể là nông nghiệp hữu cơ giống như mình, rồi có thể là nông nghiệp sinh thái. Thì nông nghiệp sinh thái nó đòi hỏi một cái vốn liếng nó cao hơn, quỹ đất nó rộng hơn để các bạn có thể làm du lịch nữa, làm nó lớn hơn. Rồi có thể các bạn phát triển nông nghiệp tuần hoàn vĩnh cửu. Thì nông nghiệp tuần hoàn vĩnh cửu nó cũng giống như sinh thái kết hợp với lại hữu cơ thôi. Nó có thêm một đặc điểm nữa là các bạn sẽ để những cái cây trồng đó phát triển tự nhiên. Và giống như là các bạn trồng lục bình dưới nước nè, khi số lượng chúng nó dày vớt lên để làm phân bón ở trên bờ. Rồi các bạn chăn nuôi những cái con bò, gia súc hoặc là ốc hoặc là cá gì đó, rồi chúng ăn cỏ, rồi chúng ăn những cái cây giống như mình là cây mướp nè, để chúng trả lại cái lượng phân á, cái lượng đạm, rồi chất hữu cơ, rồi phân vi sinh lại cho những cái cây trồng này. Và cứ tuần hoàn như vậy, giống như một cái mô hình mà vườn ao chuồng á, tuần hoàn khép kín á. Thì nông nghiệp tuần hoàn vĩnh cửu nó cũng tương tự vậy. Rồi sau đó đến nông nghiệp bán tự nhiên, vườn rừng, thì nó lại cần một cái quỹ đất nó lớn hơn nữa, vì đã xét về rừng rồi các bạn. Nhưng mà ở trong đó khi mà các bạn canh tác theo một cái mô hình vườn rừng á, là khi nha các bạn đã đầy đủ điều kiện về vật chất rồi, các bạn canh tác theo mô hình đó, thứ nhất là để nghỉ dưỡng, thứ hai là những cái thực phẩm mà bạn ăn, bạn sử dụng thì nó sẽ tốt cho sức khỏe của mình, thứ ba là khi mà sống trong một cái môi trường như vậy, các bạn sẽ gọi là có những cái trải nghiệm tuyệt vời và hưởng thụ cuộc sống. Thì các bạn sẽ làm theo cái mô hình nông nghiệp bán tự nhiên, vườn rừng. Trong đó thì có rất là nhiều cái ngách nữa, và mình cũng đang là dạng học hỏi, mình cũng chưa có tìm hiểu nhiều sâu. Vì cái quỹ đất của mình đa phần là thuê mướn, và mình chưa có điều kiện để gọi là dư cái khoản tài chính để mình có thể xây dựng một cái khu vườn rừng. Đối với nhiều người á, canh tác nông nghiệp, làm nông nghiệp, nông dân là một cuộc sống nó nghèo nàn, vất vả.
Nhưng mà đối với mình á, nông nghiệp đó là một cái cuộc chơi, là một nơi mà giúp cho mình thỏa cái ý chí sáng tạo và khám phá, là một nơi mà mình có thể xây dựng những cái điều mà mình yêu thích, là một nơi mà mình sẽ cải thiện những cái kỹ năng của mình qua thời gian, về phát triển những cái loại cây trồng phù hợp nè, phát triển những cái mô hình hay nè, rồi phát triển những cái loại cây trồng phù hợp và hỗ trợ lẫn nhau, rồi cải tạo đất nè, đó đúng không các bạn? Rồi sử dụng những cái phương pháp mà giúp những cái cây trồng này canh tác có thể phát triển theo tự nhiên và ở mùa khô và sống với thiên nhiên nữa các bạn. Giống như những cái loài bướm, ong bướm nè các bạn thấy không? Ong bướm nè, đó, chúng bay lượn rất là tự nhiên luôn, vì cái khu vực mình là đã tuyệt đối là không sử dụng thuốc diệt cỏ hóa chất gì rồi. Các bạn thấy những cái con bướm nè, nó rất là tự nhiên ha. Đây, chúng không sợ gì luôn á. Bạn thấy đây là bướm nè, bay rồi. Đó, bướm nè các bạn ha. 3-4 con bướm rất là đẹp luôn. Rồi sống với tự nhiên, thuận tự nhiên, học cách phát triển theo cái lối tự nhiên, không quá nhiều sự ảnh hưởng của thuốc hoặc là phân bón. Thậm chí có một cái khoảng thời gian mà mình tìm hiểu á, mình thấy những cái mô hình mà tường hồng vĩnh cửu á, nó sẽ cung cấp, những cái cây nó sẽ cung cấp chất hữu cơ, mùng và một số dưỡng chất tốt cho cái cây trồng và không cần sử dụng đến phân bón các bạn ha. Thì những cái mô hình đó sau này khi mà mình canh tác theo cái mô hình nông nghiệp hữu cơ á, thì nó sẽ có một cái dạng nữa. Ngoài đa canh, xen canh, luân canh, học cách phát triển cỏ, thì nó sẽ có một dạng nữa là cắt tỉa nha các bạn. Qua cái quá trình mà cắt tỉa những cái cây thân lấy gỗ nè, những cái lá của cây ăn quả nè, rồi những cái xác bã thực vật mà khi mà các bạn canh tác á, trả về tự nhiên á, thì nó sẽ làm tăng cái lớp mùn hữu cơ cho đất lên, chống xói mòn. Và một thời gian nữa là khi mà những cái cây đó, những cái xác bã thực vật mà cây cối mà các bạn cắt tỉa nó bị phân hủy á, thì cái chất đất nơi đó, dưới cái lớp đó, vi sinh vật đất á, nó sẽ hoạt động và đất sẽ càng ngày trở nên sống động hơn nha. Chứ còn mà các bạn canh tác theo một hướng và những cái cây trồng mà nó cứ cạnh tranh về chất dinh dưỡng, ánh sáng, và các bạn cứ bón nhiều phân vô cơ và xịt thuốc, thì lâu ngày đất nơi đó không có con gì sinh sống được, thì nó sẽ trở thành đất chết. Và thực phẩm sinh sống trên đất chết á, lớn lên và phát triển trong đất chết á, người ta gọi là thực phẩm rỗng nha. Đây, cái khu vực này là mình đã gieo trồng hết rồi các bạn. Nhìn từ xa thì ai cũng nghĩ đó là một cái đám cỏ ha. Đây này các bạn thấy nè. Đó, cây đó, cây dưa leo đó, kế bên là cây mướp nè. Thì nó mới vừa phát triển thôi, mình cũng chưa, đây nè, dưa leo mướp nè, mình cũng chưa phát cỏ ra nhiều. Đây nè, dưa leo mướp nè. Và thậm chí là mình sẽ để cỏ chứ mình cũng không có diệt cỏ các bạn. Vì phương pháp canh tác của mình là đã xác định sử dụng cỏ làm cái lớp phủ bề mặt, làm cái lớp phân hữu cơ và làm gọi là lớp che chắn cho những cái cây trồng. Thì mình sẽ không diệt cỏ, mình sẽ cắt thôi, cắt xả thôi. Các bạn thấy là dưa leo nó lên rất là tốt luôn ha. Cứ một cây dưa leo, một cây mướp, mà có nhiều chỗ nó chỉ lên dưa leo hoặc lên mướp thôi. Cây này cây mướp nè các bạn. Chắc có lẽ là do cái hạt giống nó gieo trồng đủ độ ẩm á, có nơi thì nó lên cả hai, có nơi nó chỉ lên một cây thôi. Giống như chỗ này các bạn thấy là mướp với dưa leo lên rất là đẹp rồi nè. Sắp tới thì mình sẽ làm vàng luôn ha. Mình sẽ làm vàng bằng cây tre nè. Một số bạn lúc trước bảo làm như vậy rồi sao có ăn nè. Không biết là các bạn làm như thế nào, chứ ở phương pháp canh tác của mình thì có tới đâu làm tới đó thôi. Miễn sao nó vẫn nuôi sống bản thân mình và những người mà mình cung cấp cái sản phẩm dịch vụ. Mình sẽ mở rộng ra diện tích nhiều. Hầu như là những cái khu vực này là mình đã trồng hết các bạn, nó lên hết rồi đó. Để nhìn từ xa thì chỉ thấy cỏ thôi. Về nông nghiệp hữu cơ thì chủ yếu là cỏ rồi các bạn. Đó, mướp đó các bạn. Dưa leo nè. Vừa mướp vừa dưa leo nè. Đó. Đây là cây chuối già lùng nè. Nhìn khác chuối tây ha các bạn ha. Trong vườn mình thì có tới 4 loại chuối lận.
gồm có chuối tây Thái Lan, chuối hột, chuối già lùng và chuối tiêu nha các bạn, tiêu hồng á. Thì nhưng mà chủ yếu là chuối tây Thái Lan thôi, còn mấy loại khác thì rất là ít. Mình trồng thử một số cây để cho nó gọi là có đa dạng về cái loại chuối thôi. Hôm nay cái khu vực này lúc trước các bạn thấy là toàn mấy cái cây gỗ tạp. Hôm nay là mình bắt đầu làm vàng hết rồi, đang chờ cước về là văng nóc trên thôi để cho chúng phát triển một cách tự nhiên. Những cái cây mướp con nè nó đã bắt đầu leo vàng nè các bạn. Mướp kia vừa toàn là mướp con vừa lên, tại mình trồng thưa lắm, khoảng cách 4-5 mét một cây lận, nên cái chúng sẽ không đi hết cái mặt đất mặt rễ được. Và thường á, là những cái cây ngắn ngày á, khi mà chúng ra hoa kết quả chúng sẽ ít đi rễ nữa các bạn ha. Chúng sẽ giữ cái lớp rễ lớn và chủ yếu là chúng đi những cái rễ cám nhỏ nhỏ thôi để hút chất dinh dưỡng quanh gốc thôi. Sắp tới thì mình sẽ canh tác ở cái miếng đất rộng hơn. Miếng bên đó là bữa nay nó cũng lên hết rồi các bạn. Miếng nó 2 sào đó là nó lên hết rồi. Sắp tới mình sẽ làm trụ bê tông, giăng cước và làm che như thế này. Thì hiện tại miếng đất của mình đã canh tác khoảng được, nếu mà tính độ lên độ trồng là khoảng được 5.000 mét vuông các bạn. Đủ để nuôi sống mình rồi, nuôi sống tiền ngân hàng mỗi tháng rồi. Rồi đủ để nuôi sống ước mơ của mình rồi. Nhiều bạn cứ tiêu cực ở một chỗ là cứ làm để ra tiền, ra kinh tế không à. Các bạn suy nghĩ xa xa một tí. Có thể các bạn sẽ không có tiền trong ngắn hạn, hoặc là cái phương pháp canh tác của các bạn nó sẽ không thấy hiệu quả trong ngắn hạn. Nhưng xét về mặt dài hạn, các bạn cho nó khoảng một thời gian xa hơn một tí, đúng không? Bất cứ một cái vật gì hoặc là một cái hạt giống, thì khi mà cái cây càng lớn, hạt giống của nó sẽ càng lâu nảy mầm. Thì cái nguồn gốc của những cái cây trồng này cũng vậy. Các bạn cho nó thời gian để cho nó sinh trưởng và phát triển theo một cái hướng thuận tự nhiên, giống như các bạn đề xuất ra. Và nó tốt hay không tốt thì sau khoảng 1 đến 2 năm thì các bạn sẽ thấy được cái thành quả, cái hiệu quả nha. Chứ còn trong ngắn hạn 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng để các bạn lấy kinh tế thì tốt nhất là không nên canh tác theo hướng nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp vĩnh cửu tuần hoàn, nông nghiệp bán tự nhiên vườn rừng. Các bạn cứ canh tác theo nông nghiệp truyền thống, sử dụng phương pháp độc canh, rồi trồng với mật độ dày, sử dụng phân vô cơ, phân bón hóa học, thuốc hóa học để các bạn có cái sản lượng các bạn bán. Thì chẳng có đúng hay sai đâu, đối với mình chẳng có đúng hay sai, nó chỉ phù hợp hay không phù hợp thôi. Bạn cảm thấy cái phương pháp nào phù hợp thì bạn cứ canh tác. Bạn cảm thấy nó đúng, nó mang lại hiệu quả đối với bạn thì bạn canh tác. Còn đối với mình, đó là nông nghiệp là cái cuộc chơi, là niềm đam mê, là sở thích của mình, là cái nơi để mình sáng tạo, là nơi để mình phục vụ mọi người, là nơi để mình cung cấp những cái giá trị của mình, những cái sản phẩm sạch của mình đến với thị trường, đến với những người bạn, gia đình, những người mà quan tâm đến sức khỏe, quan tâm đến cái chất lượng hơn là cái số lượng. Thì đó, mình tập trung vô cái phân khúc đó. Còn hôm nay mình muốn giới thiệu sơ sơ về cái hướng đi của mình để các bạn hiểu rõ rằng tại sao phải để cỏ trong vườn, tại sao không diệt chúng đi. Thì theo phương pháp nông nghiệp hữu cơ của mình thì mình sẽ nhắc lại 6 tiêu chí ha. Nếu mà các bạn muốn phân biệt thì rõ ràng các bạn thử xem trong 6 cái tiêu chí này, cái nguồn lương thực, thực phẩm, nông sản mà các bạn đang canh tác nó được bao nhiêu tiêu chí thì các bạn sẽ biết được bạn có gần với nông nghiệp hữu cơ hay không ha. Đầu tiên là không sử dụng thuốc diệt cỏ. Thì mình sẽ học cách phát triển, hạn chế cỏ và biến cỏ trở thành đồng minh, thành phân bón hữu cơ nha. Thứ hai là không sử dụng hóa chất phun xịt, thuốc trừ sâu, diệt sâu. Thứ ba là canh tác trên cái nguồn nước, chất đất, khí hậu không bị ô nhiễm. Thứ tư là không sử dụng phân bón hóa học. Thứ năm là không sử dụng thuốc kích thích hoặc là chất, hoặc là cái thuốc sinh trưởng, thuốc kích thích tăng trưởng nhanh. Và cuối cùng là không sử dụng giống đột biến gen. Đó, các bạn thử xem cái khu vực vườn của các bạn, nơi của các bạn canh tác, hoặc là cái hướng đi của các bạn nó có gần với 6 tiêu chí này hay không. Thì các bạn sẽ biết được là các bạn có canh tác theo cái mô hình hữu cơ hay không nha.
Cuối cùng mình xin chúc tất cả các bạn có niềm đam mê với nông nghiệp, luôn luôn vui vẻ, luôn luôn yêu đời, luôn luôn nhiều sức khỏe và cố gắng nỗ lực vươn tới mục tiêu của mình. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo.